Và đây là cuối cùng. So this one also is veneer. Đây là những cái veneer mình làm. And Sharon Stone, but if I show you this case, it's because in fact when you show her she did it two steps. First, some years ago, she did whitening, and after some years from whitening, she go to veneer. On this one, I show you this case because for your patient, it's the same story. If you have patient with dark color, before to go ahead for your veneer, it's good to do a whitening first, and after you whitening, you do the veneer. Like that, the tooth structure you will eliminate will be less. If you have a patient with dark color, you will need to grind a lot for your veneer to be thick. So do the whitening first, and the veneer in the second step. Còn đây là trường hợp cuối cùng là một người của Sharon Stone. Thì cái quy trình làm của cô ấy là quy trình làm đẹp của cô ấy là trước tiên là cô tẩy trắng, sau đó cô mới làm veneer. Tuy nhiên thì đối với những cái bệnh nhân mà chúng ta có cái màu răng tối thì chúng ta cũng nên thực hiện theo cái quy trình này, bởi vì là khi chúng ta sau khi tẩy trắng ấy, thì cái màu răng nó sáng hơn, thì khi chúng ta bắt đầu tiến hành làm veneer thì cái việc mà che màu thì sẽ làm cho chúng ta ít đi phải lấy nhiều cái màu răng hơn. Okay. So now we will see the different steps to prepare the veneer. Basically, you have two visits. The first visit, you will prepare your veneer, you will do your impression, and you will make your temporary veneer. Thì sau đây thì tôi sẽ nói với các bạn là 5 bước để có thể chuẩn bị làm veneer. Thì cái lần hẹn đầu tiên của bệnh nhân thì chúng ta làm những gì? Đầu tiên chúng ta mài răng để chuẩn bị làm veneer, sau đó chúng ta lấy dấu, rồi chúng ta phải làm cái veneer lại. Okay. Second visit, you will try the veneer, and you will bond your veneer. If your veneer is okay, sometimes you need 3 visits. Second visit you try, you need some adjustment, you need to grind in the mouth of the patient to send back to the lab. But if everything is fine, second visit you will fix your veneer. Thì đối với lần hẹn thứ hai chúng ta làm 2 bước tiếp theo. Bước thứ nhất là thử veneer. Thì nếu trong trường hợp thử veneer mà tốt thì chúng ta sẽ tiến tới bước cuối cùng để chúng ta gắn veneer. Nhưng mà còn nếu mà veneer không tốt mà cần phải điều chỉnh thì chúng ta cần phải có 3 lần hẹn với bệnh nhân, chúng ta phải gửi lại cái veneer này xuống xưởng để họ điều chỉnh một số cũng bất hợp lý trước khi gắn. So usually when you do 6 veneer, 8 veneer, it means it will be 2 very long visits, 2 very long appointments. And usually the second appointment, the one where you fix the veneer, it's even more difficult and more stressful than the one when you prepare the veneer. Thông thường đối với 2 lần hẹn thì một lần rất là nhanh, đó là lần thứ hai, còn lần thứ nhất thì rất là lâu vì chúng ta làm rất nhiều bước và cái việc mà chuẩn bị veneer nó cũng đòi hỏi rất nhiều thời gian. So we will see first the way to prepare the veneer. Đầu tiên là chúng ta xem cái việc mà chuẩn bị veneer sẽ như thế nào. So there is no precise guideline on the way to prepare veneer. How many millimeter, how many reduction, exactly the shape. You see the way of your preparation will be different case to case, linked to if you have diastema to close, if you have the bite, many things I'm trying to show you. Fact that compared to a crown preparation where it's always the same, the veneer preparation will be quite different from one case to another one. Thì nó khác với việc mà chúng ta chuẩn bị chụp răng. Đối với việc chụp răng thì chúng ta có thể có một cái hướng dẫn chính xác về chụp, mài cũng như là kích thước. Tuy nhiên đối với veneer thì nó không có một cái hướng dẫn nào chính xác cả, bởi vì cho từng chỉ định, từng trường hợp, từng kích thước của răng chúng ta sẽ phải chuẩn bị theo những cách khác nhau. Ví dụ trong trường hợp chúng ta muốn thay đổi màu, chúng ta sẽ chuẩn bị veneer theo một cái kích thước khác. Nếu mà chúng ta muốn thay đổi trụ của răng thì chúng ta cũng sẽ chuẩn bị theo một cách khác. When you start to do veneer, you can use some tools to help you to control the quantity of enamel you will remove. Thì đối với lại việc mà chuẩn bị veneer chúng ta sẽ có thêm một cái việc mà chúng ta phải kiểm soát, là có những cái mũi khoan dẫn để kiểm soát cái việc mà chúng ta lấy đi bao nhiêu cái phần men. I mean you can use some burr, special burr for veneer. You have different size, and like that you can control how many millimeter of enamel you eliminate. This one is good only if you don't want to change the tooth position, if you don't want to change rotation, if you want to keep the same shape for your veneer than the original tooth,
just to change for the color, for the tooth structure. Because if you want to change the rotation, you will see after, this one is useless because you will not prepare all the tools the same way. Thì đối với lại những cái răng mà chúng ta không muốn thay đổi trục, không muốn thay đổi vị trí, mà chỉ đơn giản là chúng ta muốn thay đổi màu răng cũng như là thay đổi cấu trúc bề mặt của răng, thì chúng ta có thể sử dụng các mũi khoan hướng dẫn. Trên các mũi khoan hướng dẫn này thì nó có các cái bánh xe mà có sẵn các kích thước. Thì đây chính là một cái mà chúng ta đặt để có một cái kích thước chuẩn, là chúng ta sẽ lấy đi bao nhiêu mô răng và cái hình thể sẽ là hình thể theo những cái răng tự nhiên. So to help you, you can use this burr. You make the groove. After, with the pen and pencil, you mark the deep of the groove. And like that, when you grind, as soon you see the paper pen disappear, you stop, you don't grind more, and like that you control very well the same thickness of enamel to eliminate the new. Thì đối với cái mũi khoan này thì đầu tiên chúng ta làm cái đường từ phía xa cho đến phía gần của bề mặt răng để hết cái chiều sâu của mũi khoan, đánh dấu kích thước. Sau đó chúng ta sử dụng bút chì, chúng ta tô vào đáy của các cái rãnh này. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ mài và chuẩn bị khung răng cho đến khi chúng ta không nhìn thấy cái đường chì này nữa, chúng ta dừng lại. And you see here I have a nice preparation, exactly the same quantity of enamel removed everywhere. Thì trên đây là cái hình ảnh mà tôi đã lấy đi toàn bộ các cái bề mặt răng chuẩn bị veneer theo đúng kích thước chuẩn. It's the same concept. I put the varnish, I continue like that with the color, easy to control. Đây là cái cách mà tôi làm. Tôi cũng sử dụng cái mũi khoan đánh dấu và sử dụng các chỉ thị màu như vậy. You can use, it's even better than the first burr I showed you. You have this burr, you see you have different distance. You have 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 1, 1.5, 2 millimeter. And with this burr the same, you make your groove on the tooth. You use a paper pen. After you remove the rest, and that control very well the quantity of enamel you use. Ngoài ra thì chúng ta có cái hệ thống đánh dấu cái chiều sâu bằng cái hệ thống mũi khoan này, thì nó có những cái mũi khoan mà 0,1, 0,2, 0,3 thậm chí cho đến 1 đến 2 mm để đánh dấu chiều sâu. Thì chúng ta cũng sẽ tạo một cái rãnh lên bề mặt ngoài của răng, sau đó dùng một bút chì để đánh dấu cái đáy rãnh rồi tiến hành mài. But for most of the case, even when I don't want to change the position, I don't like to use it rule. I always prepare my teeth with a silicone key on the base of the waxer. Silicone. Clean silicone, and I do a waxer with my lab before to do my veneer. Thì thông thường thì cho dù làm bất cứ một cái chỉ định nào, cho dù là chỉ định là thay đổi trục răng hay là chỉ định thay đổi hình thể của răng, tôi cũng thích làm cái điều này. Tức là tôi lên sát, sau đó tôi gửi xuống xưởng và người ta sẽ làm cho tôi cái khóa silicone, và chính dựa vào cái khóa silicone đó tôi có thể lấy đó làm một cái hướng dẫn để có thể mài được cái veneer tốt hơn. Normally, each case of veneer, you should do alginate impression before to do the veneer. Do the stone, and on the stone you communicate with the lab for what you expect and for the lab to do the wax up. Thì thông thường đối với bệnh nhân đến làm veneer thì đầu tiên tôi phải lấy cái dấu bằng alginate. Từ cái dấu alginate đó tôi gửi xuống xưởng rồi đổ xuống một thạch cao, rồi kết hợp với xưởng nói tới những cái việc mà tôi sẽ muốn thay đổi cái gì trên cái răng này để xưởng có thể lên sát. And this one is very important because you understand that, for example, if I have these two teeth with rotation, when I will do my veneer, this part here, I will really not grind. At the opposite, this part here, because with my veneer we change the rotation. In the part with too much forward, I will grind a lot. Thế thì khi mà làm sát thì tôi nhìn thấy là ví dụ như cái răng nó xoay kiểu phía gần thì tôi không phải mài đi, ở phía xa tôi không phải mài đi, thậm chí tôi phải đắp thêm một lớp zip để tôi có thể thay đổi cái vị trí cũng như là cái trục của răng. Thế nhưng phía gần có cái phần lồi lên thì tôi phải mài nó đi để có thể lấy được cái dấu khóa tốt. So the wax up is very important because the wax up
It's what will guide you for the shape of your preparation. So it's what will guide you after for the shape of your final veneer. So when the lab do the wax up, you really need to follow the rule to make nice cosmetic for the wax up. Bởi vì là cái việc lên xếp thì nó rất là có ý nghĩa, nó không chỉ có ý nghĩa trong cái việc là nó làm cái hướng dẫn cho chúng ta chuẩn bị cái veneer tốt, mà nó còn làm cái hướng dẫn để cho chúng ta gắn cái veneer sau này. Và do vậy là khi mà chúng ta tiến hành lên xếp chỉnh sửa thì chúng ta phải nắm vững và phải làm theo đúng cái quy luật tái tạo thẩm mỹ. Okay. On orthosis, you have some rules who are more or less always the same. When you look your patient in front, for example, the proportion of when you look the patient forward like that, the shape of the teeth. You see, if you give the ratio 1 for the lateral, the central incisor will be 1.6 larger. On the canine, because of the rotation, will be only 0.6. Thế thì có một số các quy luật thẩm mỹ mà chúng ta phải theo. Ví dụ như khi mà chúng ta nhìn bệnh nhân, khi mà chúng ta nhìn bệnh nhân từ một cái đường chính giữa, từ thẳng, nhìn thẳng trục thì bởi một số cái hiện tượng xoay cũng như là cái hiện tượng di chuyển phụ răng thì chúng ta có thể nhìn thấy kích thước răng nó thay đổi. Đối với răng cửa giữa thì là khoảng 1,6, răng cửa bên là 1,0. Còn do răng nanh nó có chiều xoay rất là lớn nên là cái kích thước mà chúng ta nhìn thấy khi chúng ta nhìn trực diện thì nó chỉ còn khoảng 0,6. So you need to have good balance teeth compared to other teeth. And you need to have a good balance for the proportion of one tooth. Thì chúng ta phải tạo ra được cái cân bằng về tỷ lệ giữa các răng, cũng như chúng ta phải tạo ra được cái cân bằng về tỷ lệ giữa các phần trong một răng. For example, if you have a patient with a central diastema, the central incisor to be nice, the ratio is 10 high for 8 large. 10 high for 8 large. Thì nếu mà khi chúng ta có một cái việc mà chúng ta phải đóng khoản một cái khe thư thì chúng ta nên nhớ một cái quy luật. Tức là đối với các răng cửa thì nó có một tỷ lệ là chiều dài chia cho chiều rộng bằng 1/8, 10/8. If I want to close my veneer, close the diastema with my veneer, my tooth become larger. So the ratio will become 10 by 10. It means my teeth will become square. And it will be not nice. Thì nếu mà chúng ta phải đóng cái khoản răng này thì nếu cái răng tự nhiên đã đạt được tỷ lệ 10/8 rồi thì nếu chúng ta muốn đóng khoản một veneer mà biến tỷ lệ này thành 10/10 thì răng cửa chúng ta sẽ rất là xấu bởi vì nó trở thành hình vuông. So if I have a case like this one, you see my two teeth with the central diastema. My teeth have the good ratio 10 by 8 and I want to close my diastema. I have two options. One option, I will make my tooth a little bit longer, but sometimes it's not easy. Or the second option, I will make a crown lengthening to make my tooth higher and to keep my ratio 10:8. When I close the diastema, each tooth will continue to have the same ratio and to have a good cosmetic. Thì đối với những trường hợp mà chúng ta bất khả kháng không thể nào tái tạo được một cái veneer với cái chiều dài, với cái tỷ lệ chiều dài trên chiều rộng lý tưởng thì ở đây chúng ta có hai cách lựa chọn. Cách thứ nhất chúng ta sẽ làm là dài cái thân răng về phía rìa cắn bằng cách là tăng cái chiều dài veneer. Điều này rất là khó thực hiện. Cách thứ hai chúng ta sẽ làm cái phẫu thuật kéo dài chân răng, làm dài thân răng. Đây cũng là một cách rất là tốt trong cái nha khoa thẩm mỹ. So that's why you see some case look simple. The patient come, 2 nice teeth, diastema 2 mm. No problem, I will make veneer for you, we will close. You make 2 veneer, and now the patient have 2 square teeth without diastema. Sometimes it's more ugly than like she was before. So it's why all case to make a wax up is very important, because on the wax up you see what will be the case. And you will see in case like that, oh, be careful, my teeth will be too short, too square, I need to do crown lengthening before. Thì đối với những trường hợp, có một số trường hợp của chúng ta gặp thì bệnh nhân đến chúng ta tưởng rất đơn giản. Bệnh nhân có hai cái răng cửa giữa rất là đẹp và có cái tỷ lệ rất là tốt với một cái khe giữa, khe thưa cửa giữa. Thì chúng ta có thể nói bệnh nhân rằng là rất đơn giản thôi, tôi sẽ làm cho bạn hai cái veneer. Và tuy nhiên thì khi làm veneer xong thì hai cái răng cửa giữa nó biến thành hai cái răng hình vuông.
và thực sự trông bệnh nhân còn xấu hơn cả lúc trước. Thế thì cái việc mà chúng ta lên sát là cái việc rất là quan trọng để cho chúng ta có thể nhìn thấy được kết quả sau khi chúng ta làm trông nó như thế nào. Thì khi mà chúng ta nhìn cái răng vuông này, chúng ta sẽ dẫn tới cái chỉ định của chúng ta sẽ phải kéo dài thân răng. Also, you have some rule to follow, for example, on the distance between the gum on the upper part of the embrasure. Okay? Always you have, say, 5, less 4 between the central and the lateral, 3 between the lateral and the canine. All this one is a rule to give you a charming smile. Thì để có một cái nụ cười duyên dáng ấy, thì chúng ta còn ngoài cái tỷ lệ của răng ấy, chúng ta còn phải biết tới cái tỷ lệ giữa cái chiều cao từ cái đỉnh núi lợi cho tới cái điểm cuối cùng của cái điểm tiếp giáp ở bên. Thì thông thường thì nó theo tỷ lệ giữa hai răng cửa giữa là 5, giữa răng cửa giữa răng cửa bên là 4 và giữa răng cửa bên và răng nanh là 3. So it's important when you do your wax up, it's not so easy to make a nice wax up. And from this nice wax up, I will use my silicone and I will do my key in silicone on the base of this wax up. Do vậy là cái việc mà lên sát thì có thể tái tạo được tất cả các cái kích thước cũng như các tỷ lệ theo cái quy luật về của thẩm mỹ. Và sau khi chúng ta tái tạo được trên cái việc lên sát rất là đẹp thì chúng ta sẽ làm cái khóa silicone. And after, when your patient come to prepare the veneer, you will use this key in the mask, and you see immediately, oh, here, we don't need to prepare my tooth because I have distance. Here, as the opposite, we need to prepare more. Thì khi bệnh nhân đến thì chúng ta sẽ đặt cái khóa này vào và chúng ta sẽ nhìn thấy những cái vùng mà chúng ta cần phải mài và những cái vùng chúng ta không cần phải mài. Sometimes it's even good to make 2 silicone teeth. One that you cut between the first third and the second third of the tooth, and one that you cut between the second third and the last third of the tooth. Because like that you can see the different positions, what is the position of the preparation. Đôi khi thì chúng ta phải làm hai cái khóa silicone. Cái khóa silicone thứ nhất thì nó nằm ở cái điểm tiếp giáp giữa 1/3 về cắn với 1/3 giữa thân răng, và cái khóa silicone thứ hai thì nó nằm ở cái điểm giữa 1/3 thân răng và 1/3 cổ răng. Tức là người ta sẽ chia cái răng làm 3 phần và làm hai cái khóa silicone ở hai cái điểm tiếp giáp giữa cái phần giữa cái đường chia cắt răng này thành 3 phần. So you see this tooth, thanks to my silicone key, I know that here I will not grind. I will just pass the burr to rough the enamel, and that's all. At the opposite here, I will need to grind much more. Và khi nhìn thấy cái tương quan giữa cái khóa silicone với cái răng cửa ở đây thì chúng ta có thể nhìn thấy rằng là ở cái phía xa chúng ta không có gì phải chuẩn bị mài răng và chúng ta chỉ mài cái phía gần. Okay. So you see like that, you have a nice preparation of your veneer, and also, like I explained to you before, link to the change of the color you want to get. You will prepare more or less. If you want to go from A4 to A1, you need at least 1 millimeter. If you want to go from A2 to A1, you prepare 0.5 cm. Và như vậy thì giữa với khóa silicone này thì chúng ta có thể tái tạo có thể mài được cái veneer này cho phù hợp và cân đối về mặt tỷ lệ. Thì tuy nhiên thì dựa vào cái việc mà thay đổi màu răng ấy, thì chúng ta sẽ phải phụ thuộc vào nếu chúng ta muốn thay đổi màu răng từ A4 thành A1 ấy, thì chúng ta cần mài tới 1 mm. Nhưng mà nếu chỉ cần thay đổi từ màu A2 đến màu A1 thì chúng ta chỉ cần 0,5 mm thôi. So about the vestibular preparation of the tooth, the main mistake that dentists do when they have the habit to do crown from years and they start to do veneer, they prepare the veneer like a crown. It means they keep the burr in one position and they grind the vestibular face like that. If you do that, you will remove too much tooth structure, you will be too close to the nerve. When you prepare, you see your veneer, you have no problem for the axis of insertion because it's just a veneer. You will put very easy. Yes. So you need to keep the curve. It means you need to keep your burr, 1 axis, 2 axis, 3 axis to keep the original shape of the tooth. Homothetic reduction. Một trong các yếu tố quan trọng là chúng ta phải rất là nhớ khi chúng ta chuẩn bị mài cái veneer là nếu mà chúng ta giữ cái thói quen chúng ta mài chụp thì chúng ta luôn luôn giữ mũi khoan theo một trục.
Bởi vì là khi mà chúng ta mài răng để chuẩn bị chụp, chúng ta cần phải có cái trục lắp, tức là đường hướng dẫn lắp của cái trục răng. Tuy nhiên đối với veneer chúng ta không cần thiết phải giữ cái trục lắp này. Và thứ hai, nếu chúng ta giữ nguyên một trục mũi khoan chúng ta chuẩn bị, chúng ta lấy đi quá nhiều các cái mô răng lành. Do vậy chúng ta phải thay đổi các cái trục. Ở phần rìa cắn, phần ba rìa cắn chúng ta đặt cái trục khác, phần ba giữa đặt trục khác, và phần ba cổ răng chúng ta đặt cái trục khác. Và veneer thì nó rất là dễ gắn, bởi vì nó chỉ cần đặt vào đúng cái vị trí của nó thôi. So you do this vestibular preparation. After you will do your cervical limit. So the limit usually, if you have a patient who have no gummy smile, it means you smile but you don't see the limit, you will keep your limit at the gum level, even 0.1 up to the gum, easy. If you have a patient who have a gummy smile, better to put your limit 0.5 under the gum level. Thì đối với những cái bệnh nhân ấy mà sau khi mài răng ấy, thì trước khi mài bao giờ chúng ta cũng làm một cái điểm chặn là cái đường hoàn tất ở phía lợi. Thì đối với những bệnh nhân mà có cười mà không ở lợi thì chúng ta sẽ đặt một cái đường hoàn tất này nó nằm ngay ở cái đường vị lợi. Còn nếu mà bệnh nhân mà có cười ở lợi thì chúng ta nên đặt nó nằm thấp hơn đường vị lợi 0,5 mm. One of the main mistakes from the dentist when they do veneer is to use a burr with a too small diameter. If you use a burr with a too small diameter, when you will do your cervical limit, you will create a bevel, something like that, and it will be, this one will break on the stone. The labo will do the veneer after the crack on the stone, and when you will put the veneer, you will not see properly. Thì một trong các cái lỗi mà khi bạn mài veneer thì là các bạn sử dụng các mũi khoan quá nhỏ, thì các bạn có thể tạo ra đường hoàn tất có hình thể và đường hoàn tất ngược như thế này. Thì đối với đường hoàn tất đảo ngược này thì khi các bạn lấy dấu gửi lên trên xưởng thì trên mẫu thạch cao nó sẽ rất là dễ lấy vỡ cái mỏm nhọn ở đường hoàn tất này. Và trên xưởng người ta có thể làm veneer thì sau này khi chúng ta lắp thì chúng ta sẽ có vấn đề. If you want a veneer who have say a thickness of 0.6 mm, you need a burr from the tip is at least 1.2 mm, double than the size of the veneer. If your veneer is 0.6, the burr need to be 1.2. Do vậy là khi mài veneer thì nếu chúng ta chuẩn bị cái veneer này với kích thước mong muốn là 0,6 mm thì chúng ta phải chọn cái mũi khoan có cái đường kính là 1,2 mm, và tất cả các đường kính của mũi khoan chọn thì thường là sẽ gấp đôi cái đường kính mà chúng ta định mài. But be careful because when you buy burr, the burr are conical. If you take a burr 0.12 is the diameter in the bigger part of the burr, not the diameter at the tip. So to use a burr with the tip 12, you need at least size 18 or 21. Thế thì đôi khi chúng ta mua các cái mũi khoan ấy, thì chúng ta phải để ý rằng là các cái mũi khoan ấy thì có thể chúng ta mua với kích thước kích thước 12. Tuy nhiên thì cái phần đó là cái phần mũi khoan có dạng thuôn thì là cái phần ở cái phần đường kính lớn. Do vậy là nếu mà chúng ta mua các mũi khoan dạng thuôn thì nếu mà chúng ta mua mũi khoan 12 thì chúng ta phải chọn cái mũi khoan có kích thước từ 18 đến 21. So when I finish my cervical preparation, I need to do my proximal limit. On here is the same. You can keep your burr straight, but don't be worried to give inclination of the burr like that to do your proximal preparation. Thì sau khi mà đã tạo được cái đường hoàn tất ở phía cổ răng thì chúng ta sẽ tạo cái điểm chặn ở ngay phía ở bên. Thì đối với ở bên thì nó khác với đường hoàn tất thì chúng ta có thể để mũi khoan nó theo một trục, theo một hướng. So here, when you do your proximal preparations, you need to decide how much you need to go in lingual. Thì khi mà chúng ta tạo được, khi chúng ta cần tạo cái điểm chặn ở phía mặt bên ở chỗ phần tiếp giáp thì chúng ta phải